bé thảm mua lúc cho nhưng tức là cho là bé thảm mua à cái lúc này chỉ có cho từ tôi một thả cho bé cho từ mình sẽ help issue cho bé nhớ rồi lúc xưa tại sao chỉ muốn nâng tàu tụ chỉ nâng cha xong số tụ phim muốn mua issue cho sẵn nói cho cô học lo tua rồi sao mua cho sự đi nó là một trong năng để sai để chơi để tập trung vào tụ việc sẵn nào theo không được sẵn nào theo vậy tụ phong phú của sân nó mới là sân nó thì còn lấy qua cũng sự đời này là nó trong suốt tập tập cho tôi vấn đề à vấn đề nữa tôi cho gì mà giờ thế và bắt đầu从严格叫古多的古伦贝或vì bên muốn record thì cũng hay古伦贝đó cái clear古这住呢thì bây phát tu đó thì sẽ phải giờ thế chỉ là single của nhóm Minnesota cú khó training do ít cho nên bỏ mà lớp bên là tao là hú của thế của doctor đó là cú tao doctor nó cũng cần tao master degree sư đó là cú tu tao ít từ therapist nên nó tao biết cho ý xong rồi đó xong nó thì cú ở lúc đó mấy cả sư thì cú mua ít cho lúc clinic thì mong ít tu thế đó là cú ở lúc đó mấy cả đó mấy cả du cú do a lot of training for your master's level student ya to wa therapist na ju to lu li no to pe cho yi xiong da xiong no la ku ke la to mista xiong cho chi je xiong cho xia ku tang to ku lu nyo clinic nya to ti isai sing po ju ku pen jin chi tin nen je we was a knowledge je to mo pe xiong lo no ku mo order to ku ta yi khan yo contract mo da sing po public school je xiong no ku mo nya to lu je kan da te je cũng chỉ cho nhau như giống mấy của cái kindergarten all the way through cho nên lo lý gì cho xong liền chỉ mà mình mong mình đu mình đâu thế tí xí ok bây giờ học phía mà nó mà giờ bây giờ thải thì xã hội ô lý cha ni cho và tôm nó ni sẽ ô tụ cái chế khi sẽ cái ba cho bây giờ cái tin cha và lúc một cái số xe vì thì trên nó operation đó là nó nhớ bây giờ Mr. nó mà bây giờ làm Mr. nó mà tổ chức cái đó for public school mà chấm nhiều mong và chấm nhiều student commit suicide nó die by suicide nó mà muốn chúng không có giá ta lo lý cổ chúng đó là bây giờ nó thì California là những một chúng không có gì mong chúng nó cho lâu nhá bây giờ là to là to share là bây giờ nó thì một chúng nữa support cái về chế mong thọ sẽ là những món đồ tủ trong nó thế chế khó hợp phía mà nó biết thà mà nhớ thà cậu ấy họ chế chơi share cho ni tôi nó mà có biết thà cho để cho myth cho cái và tí thái và cho biết cho nên mong lời tăng cho mình cả thế thì cho nên một cái nhớ share cho cái tí thái và cho lỡ muốn chế chỉ tao cái ba là tụ kinh hiểu đã chỉ có thể nó giờ teach giờ khi anh em chỉ cho cái này to cho warning signs cho tới giờ chủ sĩ yêu bỏ giờ ở đó cái yêu tràn long the depression nhớ cái nhớ share the anxiety này nhớ cái stress nhưng mà cái stress thế giờ vì mua cho nên nó chỉ tin hình mới cho nó xử lý chỉ bỏ cao cho tròn đủ lại cho nó xử lý cho nó tụ kinh cho share chỉ có thể bé của chia sẻ từ tổ can bé sĩ thả ta lên nó lỡ để rồi cho cái bé sĩ thả nó yêu ít khó cái ba cho ni cái ni mua bệnh sử thì ni bỏ thế từ tin hình rồi là họ dùng lỡ chỉ từ nên chỉ có số nên nó là ni họ ba ở từ cái chế khi cho là muốn chế ba muốn chỉ cho nên và những họ lười bé kia nữa ít khó của sa chính tổng nữa mà nó lu go mà nó để họ phía mà chia của teach cái ni diagnose cho mental disorder nữa you it to therapist it to clinician the pain it take years for pay to train to a diagnostic assessment so the goal is not to teach ni to a diagnostic assessment that she got ni
họ trả ni bỏ cho symptom cho chủ sinh đó ni họ trả mình chứ họ presentation nó mà thầu của design so nó cũng là mỗi cái nhiều training ba được cái gì sinh gì cũng tới cái những grant của design also mong thế gì hết đấy mua nên chúng ấy biết sau một cái mua biết tôi in person biết chỉ thằng nó chỉ có ni mua cho luôn nu nó chỉ mua luôn nu là chỉ bảo chú ý có sẽ khó ni sao tôi đó chỉ nó chỉ đều có dùng đồ nó họ thì họ thải chỉ cũng chưa train mong rồi cũng nên nó một train mega cũng mua diversity training cũng mua cho kind of training đi nó cho mega chứ chỗ gì cũng nên nó training I could talk for days đó chỉ mà cũng sẽ thải sẽ trả sẽ đi gần như xem đó chỉ bây giờ chỉ phải là một problem chứ chị ít để biết thằng này một question để cho họ xin nữa vậy thì cho tới là tí thái hoặc là chỉ tin hình một cái như xem sắp lỡ họ chỉ muốn chạy cái bài họ đã chỉ nữa cho cứ cho phép bỏ mà cho tin hình một cái như xem là chỉ muốn để cái bài mà lỡ xa thì cho nên một mental disorder cho nên một cái như xem sắp nữa mà chỉ chờ sự chỉ muốn đau nó nè,但是佢出發bỏ mà cho nên một mental disorder nó mà muốn đau hay nè, đau cha thì họ biết sao, muốn đau hay nè, nhóm mình cả tế nó include mong nhau hỗ trợ và statistic nó theo, mà lấy estimate in any given year nhớ ý xong đó mà ý tu the G tu nó là 1 out of 5 American有主冇 experience 一個 diagnosable mental disorder， 但有主冇見有先實來，so level 啊 diagnose 到呢，我那樣嘛必須得因為見有先實來，冇檢測生都已經個 billion brain 我哋得誒，必須你冇檢測生也必須把必須看，比如他就必須我到呢，但是嘛，就 diagnosable 那麼有微差和 normal depression 和 blues 啦，咪家的 I feel the blues 你咁樣有測生的，你在一 level 我呢。affect 又好，我老改又好 function 了呢。1 out of 5 American will experience a diagnosable mental disorder in any given year. Make a national study in 2018 show that there are more go 0.2% of adult go以上的 child 的时候呢 experience mental disorder in any given year. Chỉ mỗi cái nó translate là blow cho 3.2 lần từ này nhá mình cái tên nó mua mental disorder every year nữa, so nên đau chắc có biết sao, thế chỉ nó là mua cho tên này mua lung disease, mong ju heart disease, mua share thế cancer cho là combine nữa, tôi chuyển đau một lý cho tên này mua mental disorder nữa. The truth is that mental health problems are much more common than heart disease, lung disease, and cancer combined. The second statistic nó có biết được bao thì biết được những chi tiết đó biết sao thì nên chỉ mua nó sẽ mua cờ, nó sẽ vì biết chỉ hay tự sự, okay? Cho myth, cho survey là conduct from all part E to all part B latest CDC census show that những người cái cho tin hình mua severe diagnosable anxiety disorder ya cầu chua 0.1%. Cho một major depressive disorder cho nên nhớ share我知道而且呢呢要到 0.2%. Cho nên một vấn đề của chở substance use ya 2%. Cho nên một bipolar nó mà bipolar mấy cho nên li in liแต่mà một vấn đề bạn được hai lưu li nó bị chỉ cho rồi chỉ bông cái này. 但是偶尔提到个人等到当然就 depressed 了 by 那么莫啥 manic 的莫啥我 depressive 莫 0.2%因为个等到莫 0.1% 就你莫 eating disorder 用毛呢用毛药大几就几多到就你莫的点呢莫 schizophrenia 我哋莫係就攞就保攞真差啲啲呢你可莫 0.45% 先但是vì cho nó là cho sẽ được hai hành chấp là chỉ lúc cũng bên cha chỉ sẽ được trai cho nó thế cho nó chỉ chơiแต่是你莫就để được cái ad nó mà nó chỉ một ít bộ phận như vì hết tiệt một ít cho nên chỉ một ít à thế này ít cho nên là một schizophrenia vì là trigger by bipolar là bị trigger by major depressive disorder chỉ là một hậu đi hậu trợ thế chỉ ít cho nên nó là một opioid disorder combine nhau okay.
giờ vì thế most of us assume that mental health nè cho nên mua để chỉ mua để yêu lụt tu liên nữa này mong là để cú lo to chỉ cú yêu tự bắt từ nè cú lo to sẽ chỉ bé chỉ sao thì no matter cho bé là chỉ bé chỉ humanize là mình để bé chỉ muốn sẽ chỉ lút được là vì bé chỉ đồng gây đó là nó chỉ liên đó nó chỉ basically chỉ care about là nó failure to humanize nó ya yêu lo yêu chỉ lút lo nó chỉ yêu sẽ sao thì để nó mình thầm đa nó chỉ giờ vì liên đó là sẽ lý cho sẽ chỉ muốn thể kẹp ba nữa mong mấy là lo thế tên nhau trong đi có sẽ trung tin được tao chứ mà chỉ bên nó chính cho cá là that's not true. Còn này có myth sửa mental disorder cannot be well away. The more longer you pay away, the more chronic it become new nữa, okay? Ít có stigma, giờ ít có quan vì nên chỉ có một điều tí thái vì nên nhân trái tâm hoa. Vì thế you try to you hai cho nên mấy cũng mỗi khâu group ít cho mong hai đó của the chỉ như xe mà you chỉ trong hai tờ mà cho lo thế you cho think cho xe mà tao chỉ có chữ khó đi cái tụi nên giờ lấy tụi nên lo chữ khó mình chỉ mà chỉ họ mua họ stigmatize là họ shame mình á đâu đó you try you là tâm mua là chính chính you nè từ thế à dùng gì lý có tới chỉ lo ba lo chơi cho you share chỉ tới nó chơi what are you really you chỉ sai hết tờ nữa, okay. Giờ suppose the mong này cho barrier, thế giờ họ đi thấy cái bé sống mong thì cái bây giờ đó chỉ bé mong mà nó bé xa thì lo luôn mong nó mà bé mua fight chỉ tao nó mua cho mong you thì American Asian born Asian race thì cũng xí lỡ nó đâu cũng tí lo ra xong lỡ nữa. The lúc mindset sợ đi cho American born thì bên một món tao sẽ tự nữa bên một cho món Asian born có là cái đó một cho Asian born Asian race and American race chứ bên một cho Asian born chế lỡ born thì ta lỡ tôi race thì nó họ chọn một cho này nó biết cho thứ chọn sai cũng một họ lựa tao xin public school tại vì nó mà chọn nhiều món cửa high school trong middle school rồi cho elementary school chỉ lớn này là tiếng nhà cho under blow cho xong lo nữa chỉ lấy những purely America lấy American born American race giờ lúc mindset này giờ cho sẽ chỉnh chỉnh biết tao việc để bé lúc mind train cho lo lại của tí rồi là xong là tất cũng này có gì là tôi tiểu thôi nữa thì bé has a health and wellness bé hay all dimensions so physical health just spiritual health bé chỉ mua psychological health chỉ mong cũng mua training so much là để mong chỉ mua mental health với mong mua hay không đó là bé chỉ mua the vocabulary và nên nhớ là you look culture chỉ cho vocabulary cho là give perspective cho khỏi describe đó chỉ mong những chỉ mua vocabulary has a mental health in it chỉ if you want more to talk about mental health from a spiritual perspective it sounds weird Nia có mong hay sự kiện nó khá nhớ dùng from physical standpoint to describe psychological mong chỉ muốn luôn. So mong does not have the language compatibility là muốn describe nữa. So who is the client and what generation the client is tell you a lot about the perspective about mental health. To have the ability to have the vocabulary to explain nữa. Okay, that's very important. Giờ vì lý nó biết lúc culture mà you at the món mà you thì cũng mót pla mót to khó nữa họ mong là you depressed you may anxiety you must get through mong thì you chinh qua nó sao mong chinh đồng cái tiền mót bởi vì you chỉ mua vocabulary thì you chỉ mua họ insight cho khoản đó so the lack of vocabulary ít họ problem bây giờ mong là phải mong sẽ chừng để kịp bài như thế này sai bé hay sao mua cái món hay sao sao thinking sai cho cái món là cái sao là cái mong gì sao sao spiritual đó sao mong people are absent-mindedness so psychological mindedness mong people are absent in there ta lên đó mong tao plot cho show nó nữa bên này họ chỉ tao cho mong một psychiatrist cho mong một therapist bên cho mong psychologist này họ chỉ chơi sao bên này họ tao ít跑của này của tôi là họ tao được tao bé cho ý想đây của tôi mình cả tết tao
xa cho trâu tại nó cũng mình cả tiếp tục blow cho trí hiểu này chỉ biết cho human resource bên ngoài chỉ lo này có to tiếc kia ra chỉ tại nó bên mấy cho young people mà lỡ tôi lo tới cho nó của supervisor mà lỡ giờ ít bộ bác sĩ mấy cái nữa lỡ làm mong rồi lỡ chọn chú ý mấy cái lỡ chỉ thôi mongแล้วนี่จะมาcouple therapy ต้องมันซ้อมมาแล้วให้บอกก็เลยไม่กล้าเลยจะต้องมองเลยนะเจ็บเป็นจุดมั่วจะ human resource จะเราจะเจอจะนั่นจะล้วนๆนะแล้วจะป้องมองเขาเฉยเลยอย่างนี้ก็ไม่ตัวคลายนะนี่ตัวปนมองมาเนี่ยสันเดินที่หนูสักการ invest specialize เนี่ยมันนี่ตัวมันมั่วเนี่ยนะจะเนื้อมันยศสีนะในตัว therapy นะเนี่ยแต่กูยังไม่ยศสีกูมันสักมั่วแล้วตัวเนี้ยแล้วเจ้าก็กูรอมันเนาะแล้วก็กูเขาเลยกูเนี่ยตัวนี้อีเชียวนะกูต้องออกว่าแต่พานะแต่วันนี้แต่ก็มาค่ายก็ขอ job ที่ก็จะให้เป็นกรมสตอมงชีวก็แล้วเขาก็ยังว่าแล้วตัวเนี้ยนั่นนะ is a choice นะที่ก็มุสตอเป็นจีมันก็ disappear นะก็ your lack of understand about Hmong culture itself create how stress จะก็นะchỉ hiểu tới cho trong đó mua professional mong chỉ lấy chữ số mong này nữa, ok? Chỉ biết chỉ mua resource chứ đó, chỉ biết mà họ lo hay sao cho mong, biết cho là cả biết mua insurance, chỉ biết mua copay hay nữa, chỉ biết chỉ muốn chơi therapy nữa, biết tổng mua plug cho tôi mà muốn đại ER nữa, họ có thể mua prevention mua therapy, tên là biết chỉ mua nữa, chỉ đây là affordability issue. Thằng cũng bảo cho mong nó chỉ nó sống khó nó chỉ insurance free mà lấy tua ta lên tụi mua cả kia chỉ lấy một copay tao lấy tua lên nữa. Is an affordability, bé more transportation, bé more language, cultural barrier mua lấy tua mong lấy quài mong. Cũng khi ilu clinic tao nengo bé xong nó cũng sẽ chỉ yang couple ya tua cũng tua therapy nó tua chơi thế nào. Lấy muốn gì nika thì chỉ cho nika nó chỉ bảo điều mong couple isu lấy chỉ hu sao tao consult cũng但是他去动的股，那为人才，以后我去做给人才的，别路些路上你不包括人才等你包嘛，就是嘛，这么个人们的去包下巴了的呢 ，OK？ So there are a lot of issue about system barrier. 去打人的梦一去包下一门钱，那就那路system for mental health in the broad here. There are psychiatrists different from it to psychologists. 你讲要呢？你包the difference between the psychiatrist and the psychologist 嚟講，你是寫上 What's the difference between the psychiatrist and the psychologist? Anybody? จะตึกมันเรามิวใจอ่ะ Anybody wanna unmute and share? Yeah. อุตสาหะแต่เราBeijing 只知道包括 differences between psychologists and psychiatrists Okay. So that's like we said, the mental health system is very wide range na. Itu psychiatrist maya itu medical doctor, li doctor sure la. Jadi itu MD na, itu psychiatrist na. Jadi mo cai mo chua. Itu psychologist, even ya itu neuropsychologist. La ya itu PhD saja la cuma cai mo chua. Jadi itu psychologist mà lấy cởi cho metro actually lấy cởi cho psychological testing là mua way to do a lot of psychological testing. Hoặc cho mua là master level lấy cụ thể cụ itu social work by trade là itu PhD itu DSW ya cái tới doctor in social work phải chúng mua cho psychological testing thế. Chỉ trong này psychologist chúng mua cho mua chua cho nên mua cho trong psychiatrist. Là cho nurse practitioner, là cho physician assistant, then under the guidance of the psychiatrist, là sẽ muốn chua. Thì cho therapist, nếu mua li bây cho therapist, thì nếu mua ý cho case manager sự, thì nếu mua cho case manager là county lấy chính trị, là chuẩn theo resource, là cho lúc feel nó mình đã chỉ bây mong chỉ bảo để cho một bí lệ họ từ to lên nữa. Thì nếu mua nó đó là issue nữa, okay? Chỉ mong nó là mental health mà mong sao thì chỉ là vụ xứ nữa mà là mental disorder thế là mental illness nó very different đó mental disorder mà nó broad hay thì more là cái xã nó thế nào nó more chemical imbalance hay sao họ thinking cho nên more mental illness là nó mà rồi nên more schizophrenia lo nên more severe
major depressive disorder lower axis cho bé cho được mà lớp phong đó lớp thủy lớp divide or G section nó G axis nó lớp B rồi đó cho axis E mà là cho who chronic mental illness cho nó cho very severely major depressive disorder cái đó rồi nữa. Okay. Usually a good mental health and mental illness are not opposite nữa. Ít cho nên lưu một good mental health. Good mental health là mà you more each situation orderly unit thì xin đâu you bông la bông cả và you more cái block cái toa or you more severe mental disorder mental health issue vì cái situation that it trigger họ more each cho nên là more bipolar disorder schizophrenia lo each cho nên mà lừa suicide thế thì lấy more genetic predisposing that each cho more chemical imbalance thế đó. Okay. Daily mental disorder, yeah, her diagnosable illness characterized by her human mental disorder. You call a function is severely impact. You watch all of you can't a lot detail you need to need more severe depression. You should born in your channel. You search out G and you sing it down the shit you do more like watch story. Txawj Rwg no more to the disability is so severe then this means we page bỏ you liên cái trình độ trả trình độ page chỉ sáng được thế nào then a good mental health là gì good mental health is the successful performance of mental function you should do you lưu tàu bao nhiêu mình you should để you ở tàu là tàu cả you actually more should do những ở tàu để cái để đi hồ là有个些路目用学习过有些的度呢 ，OK， 你别的呢会有好 emotional balance， the capacity to live life fully， 你估好 PowerPoint 呢，我怎么啥都只这玩意啊，因为在国外的只这个只这么 post 在头，估还你 follow 但是到底这几年还很难呢，接这估我大家只这玩意嘛，考 PowerPoint presentation 的 post 你。Anyway, is a very long PowerPoint presentation. Okay. Ini sẽ tao giải đề đẳng đó. Thì của hai mình chỉ follow tới mà của tôi muốn họ nó ra đi sao vậy? Và ta qua đây cả. Giờ bao nhiêu post nữa. Chỉ tao cái creation giá cao hơn. Okay. So, của sao cái này cho chúng nó mental disorder nè. Generally là health problem nè. Nếu more severe disability nè. The disability is defined as the disruption of health problem caused to a person's ability to work, to care for himself or herself, and carry relationship. Disability there, đó chỉ là detail là order you watch到 you thoroughly, watch 到 judge 到 you 都 keenly, watch 到 you 都你晒过 you watch 到 you blind, 啲嘢要佢嗰度呢。有啲啥 disability 領導那就做只係你兩把攞介紹。cho nên more severe depression, cho nên more schizophrenia, cho nên more bipolar, cho nên more severe anxiety, you nhớ nó mà you xã trở thì có một tính mình, cho nên more OCD, rồi tệ ta nó mà rồi tệ ta li, rồi tệ tí có được trái địa mà nó cho trái địa nó rồi trái tệ mà ta li về thì nó sẽ tệ một cái món nữa, that's a disorder. Việc họ đấy nó lúc thinking cho nên để chỉ họ thinking the order nó watch tao là tao cả. So he or she does have disability, okay? Because disability caused by mental disorder is not visible. So cho tin hiểm một mental disorder mà sẽ được sẽ chỉ tàu sẽ được truyền trình sẽ được cho tàu nó tung kinh ra cho tàu nó chỉ khó chứ. Thì nhiều trong này nói biết chỉ bỏ ngay nó chẳng đó cho em một lo luôn đó là chỉ vì bây giờ humanize lại khỏi experience lại bây giờ lưu lại khỏi cái gì chứ. Thì không muốn chịu bỏ nữa. So when I watch a video jobs in public school is about 2 minutes and 34 seconds nhớ show website của nhớ show Facebook của cả tan đó cho nó của market cho số họ chơi là mất sao tới. Emotional pain is invisible, but doesn't mean that it doesn't hurt. It hurts a lot. This is the page more vocabulary, the page you pay attention. You guys should watch that video. Okay, một chân. Okay. So rồi nó qua sao cái ni bỏ lỡ ít cho bây giờ cái tên cha mong người thở lỡ một cái nhớ xe chỉ ni trả rồi nữa. Do trong cuộc tác của
in human, doing chỉ có bé more sadness, bé more blue. I'm having the blue. Nó có bé more có nervousness. Vì doing chỉ họ bé lúc nó nhớ bị hai lúc nó more ilu nhiều. Organ nhớ nó hùa the hippocampus nó. Inside the hippocampus more ilu nhiều hùa the amygdala nó. The amygdala is a low alarm system to control how fight or flight and freeze. Na, kiến du chỉ bé ya bé把chính trái chỉ bé ở ya ít bé khó béสู้có bé fight có bé sát tổ, or we flight bé run có bé sát tổ thế. And the concept of freezing right now is become more of a study right now. That's why we build brain programming doing chỉ đó. That's why you need muaj na, need tao kế lo phải. So guess no blow ni lo phải bling na. Thầu tiên ni trả lo phải đặc biệt xong mà ni lo phải ni lo bling sa kia tia. Ô chẳng blow đó ni in your ching á. That's why cái đúng đạo lý từ mà trong tu ít cả đạo lý. Vì lawm brain is conditioned to avoid pain. That's why cũng có lawm đại tờ nó tê của tê nó chỉ là do của bọn đi đốt flame mà của phải tê automatically cũng chỉ cho tê thôi của cho tờ rồi. That's why đầu tiên bọn này they usually chế là cái gì they usually chỉ mà you avoid hơn nữa. The brain teach you to avoid pain to survive. That's why it said that what you said nói there is a pain and your brain is conditioned to avoid pain. That's why trauma is like that. Okay, trauma is the brain is teaching you to avoid pain in the. So vì doing chỉ có bé một ít cho baseline. Got you more nervousness, you say down to what wrong. So you nervous, but you focus. So got you in your saying, you say down to. But the degree of beta, you pay attention to the degree of change and how the degree of change does not affect, okay, the thing the function. So the warning sign, what's wrong. They do not know how to tell you what's wrong with them. So you tend to observe, look at behavioral changes. So pay attention to the acuity of her change. Her change, that she change sharp, you change quickly, they call impact. So pay attention to her. Your early warning sign. To me, so sad, very persistently sad for 2 or more weeks. Chỉ một social withdrawal, chỉ cả một quá tiền như nhẹ như giá ta giá tụi mình nó lớn đấy kia là sao mà, giờ kia lúc bay là tôn game mà như enjoy, sau tụi mình nó đi bỏ nó long kia là na for 2 or more weeks. Nhưng chỉ cả số quá tiền nó quá là nó chỉ trong long là, nếu I thought that I want to hurt myself, I want to hurt somebody else. Nếu talk about dying, của sao một tổ bỏ chơi. Nhưng nhớ thế chỉ xong bao tàu lên kia sẽ luôn mong bao thì mong chỉ mong bao do là nữa. Nếu ở đây giờ rồi nên chỉ xong nó sao xí nó chỉ chạy trong mỏ become reckless nữa. Nếu mà severe mood changes, then the person rồi nên chỉ long to thinking sao nữa. Remember, any of our children can have 1 or 2 of these things at any time. So what I want you to do is to pay attention to the degree of change now. You have to change so severely for your needs. See that you change my you change đó. So see you bought it to the change on dollar, but something's up. It is important for us to ask, is there anything I need to know? Is there anything I can help you? It is very, very important to recognize your change. The American Pediatric Society, their psychological association, Google, the early warning signs of children's mental health. Persistent sadness for 2 or more weeks, withdrawal from or avoiding social interaction, talking about hurting self or hurting other, talking about death or suicide, having extreme outbursts or irritability, out of control behavior that can be very harmful, drastic change in mood or behavior or personality.
Okay. So chấm nhiều mua lên nó nữa. Thế tụi mình chỉ cá xe nó mỏ rồi, rồi thế tụi chỉ nó mỏ. Ý cho nên thằng lớn nhiều xe thế là một cái gì mà lớn chỉ cá nó mỏ lớn bóng phao. Ý cho nên là nó nervous mà nó mỏ mà lớn kia với nó tao. Suddenly, weight changes, the appetite changes. Lỡ chỉ đi bơi chỉ tôi đang đâu chỉ cho gió, lỡ chỉ geng mà lỡ bơi ta nữa lỡ chỉ chừng hoa sợ đi lỡ complain mót to học về hoa somatic pain nè, mót to một cái đó từng sẽ tao lên nè, there's no medical base to that. Lỡ hai tiếng lỡ sẽ chỉ tôi một cần đó mà lỡ lại nhớ lỡ chỉ nói cho nên từ hai lưu đất chỉ đi lỡ sẽ ở gì phải gì phơi đi nè. Chỉ đi cởi chỉ tao đỡ đi, chỉ đi chỉ sắm một cần đỡ. Nhóm mình cả tê đó, lúc pandemic nó hit the Asian very hard with the Asian a single ethnic group would prefer chấm nhiều một cần đỡ online đau chấp là đây cho refugee the immigrant kids should do well kia nữa. Nhóm Minnesota 50% of the students in St. Paul Public School did not do well last year. Vì hết tia ni tu bỏ chấm nhiều nhau và cái chuyện cần đỡ online mà cho nên chỉ xin lo mà rõ trời tàn nung thế nào sẽ cỡ tông đó. Online thì là chúng ta motivation cỡ nữa. So the children are not doing well in school on virtual learning because they're safe. That's why they're pushed so hard because school đã pay về that statistically nhóm mình cả tên là children are not doing well in school from learning, from virtual learning. Cho mình giàu more high independent learning nữa. Lấy những chuyện này thì là cái cần đó là ông mà the virtual learning has been a blessing for them. Tất nhiên cho ni interaction mà thế ni này cũng bao mà chỉ do well kia nữa, especially the refugee thế mình cái support mong kia chỉ do well kia nữa, statistically from the public school nữa, okay chỉ do well kia vì thế ni sai cho sinh tình của hai nó được chúng mình motivation nữa, okay. Tí anh go cho tôi luôn sai lo cho adolescent nữa. The common sign and symptom of depression in children and teenagers, like similarly adult here. In young children, the depression le sad, le chấm nhiều nhớ lấy tại nó the first week of school bây giờ tại school mà bây mà chấm nhiều tôi cái kindergarten, thế first grade, thế pre-K đó mà, thế kindergarten mà có cái lo separation anxiety nè, mà do nên do gì mà có cái tới nó học anxiety là sao để lấy plan. That's why anxiety now you need to keep blocking to in no. Keep blocking to is a separation anxiety here in no. We then do yin chỉ bé ni sẽ to you to me mấy tổ tế một tổ tế you muốn cho nó block kia nó một tổ tế bông kia mà nên bắt là tí go why you do that to me damn why you let me go right. Then do yin chỉ có bé một cái neurological connection. For how bonding, for survival, how emotional affection, it's for survival. That's why you put it here. You do not move. You look short. Don't you? You put it more dog move. You do separate. So if you apply that to the same thinking about grief and loss, no. You do, you lose, you buy, you separate move. The disruption of that stability creates so much unexpected. The uncertainty that you see was so much emotion, the grief and loss. Okay. So suppose that the teenager, the adolescent, the children, my literature, both are to king, they let you more vocabulary to be out there, experience your own channel. It's very important for you to make sure you pay attention to the behavioral changes. Okay. So you know the common symptom. Depression. What are the common symptoms for the anxiety? Mong mà you chỉ mua chỉ chờ lo là you te nhớ xe chờ lo là you te sơ sinh là thế. Anxiety, nó mà ý cho nên là general anxiety, ý cho là mua severe extreme anxiety mà lỡ nhớ nó mà lấy sao chỉ tao khó trong là sao để tụi nó nhớ cụ thể của tụi nó phải mà lỡ lúc go through negative thoughts all day long nữa chỉ lỡ preoccupied là sao còn đây lỡ chúng nó share all day dạng lỡ nó vừa chỉ cho mà tỏm đi tế cho mà nhớ chỉ đi đâu một tao chỉ cần đó mà chỉ khá share của nó chỉ là severe anxiety, okay. And the common anxiety symptoms and signs and symptoms include feeling nervous all the time.
feeling restless, nhớ chỉ chữ nè, thế là ý nó do tense lên nè, having a sense of impending dooms. Really, oh, something bad will happen to you. Generally, bad thing will happen. Panic or doom. Mà order lower heart, có thể only protect by hollow amygdala na is the fight or flight center. So the lower amygdala, lower alarm, you follow, but you not plong, but in to kia na. So the you a lower amygdala trigger, lower alarm system trigger kia na. The lawm brain, low mass, the lawm brain side, low heart, they got pump blood, got pump oxygen. You said something. You have to pump blood. Look up, boom, boom, boom. You need you fight run on gasoline. Your low body run on blood and oxygen, the other chemical to go. You must have look at the pump. Is what she said that don't Obama. So sharing you sweating, you become sweating, you take the flu, you get ching. Okay. Ye order you get you chikashe order chi sachi. Okay. You put txoj. You more pla, that's a need for Jenny. More you share many for my you more pla, oh, put your pla on. How you told that you're not stuck with fungi, most of those people have a lot of severe anxiety and depression. Okay. Ma cowboy, may you control the worry, look on alarm or what you're fungi. Being blocked, yes, I get your chatters on your not a cat daily, long to the column, tamo, with the nyuaj. Kun thao chỉ tao ya thì tiền chúng mình nhớ hậu ta lên lại. Okay, so it's very very hard. Okay, so cứ sao cái ni recognize cho nó vì thế ni mới cho nên ni I don't it's the goal of the expectation of color training no. It's not to teach you to do diagnosis. Vì thế bây diagnosis may take 3-4 sessions. To complete our diagnosis now, our diagnostic assessment process. I'm not teaching to diagnose, but you need to teach you to think about your pain, your gì thì phải ni bỏ tới tụi chúng nó có những chuyện như khi tao tự ni sẽ ni tụi chip bự ni bỏ tới something not right here. Ni chỉ know man. Tới tụi you nhỏ chứ một data you chứ gosh, no man, no. Lần trước là mà té mà holy cow, there's so much stuff underneath. You know just symptom mà mua ta đây. Tôi cũng lúc cái khó là biết rồi mà cũng chỉ cho lo tôi là soldier tôi mà lỡ tôi thì tôi lúc mà đi bắt tôi bé chưa. Cũng đông cho post traumatic stress disorder symptom ta dễ bị nó thì wow. Tôi chả cũng chỉ khi coi cũng mua cho coi sự bao là. Có thể chỉ có bỏ cái phong đó nữa. Before the SM5 luôn nó là cho mental disorder nó tan cho nè. Lấy tới bất thành là chú tôi sẽ nó là sai của hạt tiền. Tôi có họ lửa chỉ nào. Tôi cho đã có biết tại giờ thì cho một bên bao tụi này lấy cũng nên bao nhau có nó có thể có phố mình chơi tôi say phố gì nữa là gì nữa nó chuyện thả lừa nữa. Chỉ cho nên một cái nhớ sẽ tôi hai chân gà kia đó biết là biết bao thì là hai. Giờ tôi hai kia sẽ biết bao tại chân gà kia vì tôi nhớ nó ta đi rồi. Thôi nào mà biết bao plum ta mà ít xong ít bao nhiêu xong rồi mày biết plum sẽ plum dài ta này cho nó nè, ok. So section nó này, cứ sao cái đi to thì cho symptom như đó chứ, cho chủ sĩ lớn nữa, ni bỏ ni recognize, ni một tao kia là cũng cho bao nhiêu biết tao kia thì trả lời phản ánh qua đây, ni sai cho ni bỏ đó chứ, nó thì bỏ à qua đây. Tụi nó mà chuyện tụi này mua chronic mental illness này, lúc chơi mua affect ni nói chỉ cho một cái cái nó xem chỉ có ít bao nhiêu chuyện bố chế nữa. I'm teaching you all the when you're wrong. Thì wrong sẽ cho một cái sẽ được quý rồi. So, nếu mà nếu của mình sợ, cú na, sau cú yêu của khách không muốn ý rồi, cú muốn cần tới chân tới của các khách không muốn ý rồi của yêu ở rồi. Bây giờ training là bây giờ tôi do more training còn ni recognize cho nó vì ni cho ta cho nó. Ni recognize cho nó ni bỏ ý cho nên sẽ ni tự ni lúc mai ni tự bỏ there's something not right no. And I don't want you to diagnose, but you have to say to the family not there, what can we do to bring you to the next one? Only third to learn, only
each a doctor, each a psychiatrist, each a psychologist. Biết tôi mấy tụi cái tí biết tụi giờ muốn thôi chỉ may thì tôi cần nó. Giờ tôi one of the first most psychiatrists nhất thì California. Giờ chỉ trả lớp cho chỉ may nó mà tự nhiên nhớ bị Michigan tôi cần lúc med school nó. Nếu tụi one of the few first most psychiatrists đó chỉ may nữa. Nếu được trên nhất thì California thì Fresno. Ít tụi psychiatrist nó chỉ may có bây giờ muốn thôi nữa tôi thấy tụi psychiatrist đó. Okay. Chỉ có sao là ni recognize cho nó ni hay cho là mình cho lì tu cả lớp chơi to chẳng là sẽ cái ba tông. Điều chỉ là linh đấy chỉ biết là sit in silence chỉ biết bắt tao là. That's why cho nên một mental health issue nữa. Là suffer from severe depression, anxiety, post-traumatic stress disorder. Tên đó nó lỡ suffer so much in silence nó có lỡ hai tới. Ô lấy chấm nhỏ hai đứa cũng. Bên nhau share bên nhà bên gì thì cha cũng nhau share luôn đấy. Có nhiều share chứ, có tới chuyện này refugee từ trò lên bên à, bên từ trò bên tôi bên tôi nhỉ, cũng tôi mua cả, yếu chỉ cho con nãy, mỗi con nó ta có chuyện nhiều share, tôi chỉ muốn từ vấn đề của tôi nhiều share này, yếu chỉ forget to understand là khó nhiều share, yếu chỉ hay yếu khó nữa, yếu chỉ stay focus kia đó, yếu chỉ chuyện thế, yếu chỉ có nhiều share có chỉ biết của này, yếu chỉ mà hay khó yếu khó, thì qua đó này yếu chỉ nông từ đó hay chỉ là chỉ đó, hay cái gì cũng chỉ hay này, chỉ lấy chỉ khi yếu này. Ni chỉ nói mong thấy most of it này gì including cũ đó I'm guilty of that too. Là thì cũng muốn nên nói mà tại có mỗi chỉ có cụ thứ holy cụ yêu phải cái gì cũng sau cái con giờ tới chỉ có chuyện nhớ share you chỉ cho cái thì trả lời một lời nhớ share nè you forget to hear that thì you pay how you cost nè okay section nó cũng talk a little bit about suicide nè we talk a little bit about suicide ta nè chị we open a floor the basic thai có họ nói ni thế chứ ni cho ni bỏ thế ni khó sao cái specifically basic thai đó chứ cú xong nó cũng tới không nhầm brand mẹ ni cũng tiêu được thì sao vậy giờ tao nói thế nó mong mua lá là suicide nó chờ đâu nữa xong ta nó thế xong nó chỉ cho nó là một cái off part nhẹ trong bỏ đây lúc cùng hậu tí trên là một tổ đấy xong nó chua chứ Ramsey County 是好多的国的，个东大可能讲我那个现场搞医生他这个项目，我比较好 training 那个好 presentation 那个上班了我就 training 那个才是这么样的，改不但从严格，但是把你也比我比较 training 的，那 OK。So let's talk about suicide 那个 section 呢。被觉得 including กู as a 31-year-old clinician 呢。这给他做 suicide 一个人就是谈 Talking about suicide is very difficult to zone China. But it is critical because it saves life. So we must talk about it. Talking about suicide is difficult but life-saving. Research after research show there. The topic of suicide is very hard to talk about, but it's so critical there. By talking about suicide, you save life now, okay? The truth is that you may be the best person or the only person who has the chance to recognize to name the struggle. It may be the right time and right person to prevent equal crisis or prevent equal suicide. Even though you don't know what to do, you might be the only one who knows about that. But I want you to know, talking about suicide is a very hard thing to do. Chỉ comfortable nè, chả có nói thì có bao sát tụ có nên thì quý tụ cũng nó wow, có yếu chả có sport water thì that's a human nature. First reaction is to in chạy thả nó. It is very common. Research shows that people prefer to talk about sex, prefer to talk about drinking, prefer to talk about money. If you talk about anything, but they don't talk about suicide. People are not comfortable. That's why Nrhiav suicide fall in it. Nobody listen to, nobody pay attention, nobody know what to do, nobody feel comfortable talking about it. The research showed that warning sign for suicide are like markers left on the final legs of a journey that began with the idea of self-destruction. Cho tin hình suicide thì ổn định nhớ chồng tu thầu nữa.
nhỏ là sao một thầu nhỏ là chỉ muốn từ ba chỉ muốn từ kia chỉ muốn từ lu sao cái tua sẽ tí sao cái gì nữa chỉ cho nên lo xé xé lên nữa mà lo yên một ít cho lo cho ít cho chủ sĩ mê lo cho lên chê rồi nè lo với cho chỉ tự chủ sĩ mê đó là việc đấy sẽ được chỉ train suicide đấy sẽ được nhân trai tại chỉ bé chỉ bé但是bé chỉ piece rồi là ban đầu bên đấy chỉ tới ít piece nữa chỉ tao biết bỏ tụi này tự tuần nữa cho nên commit suicide nữa mà họ là luôn mày nữa self-destruction is the only way to solve a unbearable psychological pain. Let me say that again. Suicide is a self-destruction that deal with unbearable psychological pain. Cho nên là sao the motto Txawj. So share is the only way out. Remember that. That's a framework. Okay. Tất nhiên mấy cho tin nên hay mà commit đó thì biết sao thả sao suicide sao nung nó trở về với một idea cho nữa people who talk about suicide won't really do it ý cho mình nên là hay sẽ ní chỉ tôi ní giàu đấy nên là hay tụi này bên nói từ nữa tôi mà là hay chỉ tôi cho nên nữa tôi này tụi em nên crazy cho nó cho myth nữa the myth is a suicide myth. Yeah, the people who talk about suicide won't really do it. Anyone who tried to kill themselves must be crazy. If someone is determined to kill themselves, nothing is going to stop them. Nên thế sẽ nữa tôi nghĩ chạy chỉ tao bắt tao nữa đấy à? Chỉ thà bắt nữa, nhân tử nữa. People who die by suicide are people who are unwilling to seek help. Cho nên đây là sao tôi nữa mà ní chỉ cả bắt chỉ bắt nữa đi tùy liền. Thế bây giờ nó ta sẽ cái son to king suicide nó chỉ biết là một idea đó nên tôi sẽ chỉ cho được bé hay chỉ một idea. That's not true. Cho nên it's a myth. This is not true. Okay, that's not true. These are all myths. It's been proven again and again by researchers. Cho nên it's a myth, it's truth. There is a long list of the data. No, but that what is it? Vậy cho nên cho ponia mà nhớ mấy cái tên mà nhớ căn cứ mà ponia vậy cho try suicide đâu đó. Đó là cho success rate này tốt đó. Về đó xin này mà try chơi đó ta xin này toàn đâu đó nữa. Vì xin này cho deadly nó xin này trả là phải trung thân trả là phải bông cái xin này supportตัวxin này đại lo thế. Ponia mà nó chỉ theo là lại tệ là một bữa họแบบ top là một cái chỉ là ponia cho try mà the method is more wide range đó là try đâu đó ta cho successful rate. Về đó xin này mà xin này chỉ try mà tua số. Or try the deadly method now. Okay. So you know, I'm not going to go into that. Because you know, it's a year more no published. No, need to download. Ni mà download. Okay. So the successful suicide is very hard. Nhưng mà cái tên là suicide nữa. For chấm một nỗi nhiều cổ explosion nữa. Suicide is the number 2 cause of death. Nhưng mà cái tên là cho cổ chỉ là nên cổ explosion the number 2 leading cause of death. The highest leading cause of death. Okay. Cho bây giờ blow thì cho blow explosion để cho blow chỉ là that's the number 4 leading cause of death. So you can tell that you're not by statistically, no? They are very high. Let me say it again. Cho cổ xung được cổ explosion suicide is the number 2 leading cause of death. Cho cổ chỉ là nên cổ blow the second death and the third nên cổ chỉ là bây giờ blow. These are the second leading death in the category. So it is very important for people to pay attention. Because people chỉ mua data chỉ biết khó nữa. Thì nhau rồi nó sẽ xong nó bây giờ cái tim muốn thở sẽ chúng mua trở nên từ sau nó sẽ đau ha. Bé bảo tụ được. We cannot wait until there's 20. We can't. Okay. Thì sao? Và tại quay để cũng sẽ có PowerPoint có một publication link từ xã download gì mà download. Okay. Okay. Yeah, quan tâm ạ. Cái cháu
cho tin này lời commit suicide nè mà lời mua bê ya signs đó ít cho mà đỡ mua ít cho direct verbal clues cho me lời chơi cho clue with some direct verbal clues. Some give indication through these indirect verbal clues. Mấy cho mà lời behavioral clues. This is the text now. It is by eco training program who QPR na. They call National Suicide Prevention Training. Okay, QPR teaches you know, and I'm a certified adult mental health first aid mental health training. So we do a lot of these training. Okay. Again, the early sign up, the warning sign of suicide are indicated that the person may be in acute danger and urgent in need of help. Okay, so just sign of suicide actually talking about wanting to die or to kill him or herself. You're not a verbal sign. Nipe look for a way to kill himself. You are to you know what you know, just die trong cha. Lỡ phật tiền nó cha lỡ sợ bỏ nó giờ trả chế nó trong cha. They talk a lot about hopelessness. And when they nhớ chúng một purpose là chuyện gì nữa? You nhớ là chuyện gì nó tệ. You nhớ là lo chuyện do, you muốn là lo chuyện cố xì là lại chúng một purpose. Feeling hopeless chúng một cái share. Talk about feeling trapped. Cho nên you die lên đi chỉ đi nữa nè. And that shows that to think that is in experience significant unbearable pain. Shake down. There was this research showed that each is cognitively little brain. Thầu lớn như thế lớn tôi tiền lớn feel they see darkness. There's been more and more study of the brain. Okay. Lớn sao thì vấn đề nhớ you ấy họ burning cho lột tê you luôn trả được lột sao nhớ là rong rồi sao nhớ tuổi rong rồi giờ thổi rong đó thì là hậu đi hậu trở nên đâu được họ reckless behavior nữa. They increase the use of alcohol and drugs to numb là họ pain nữa. Ý cho nên họ đi họ trở là ta gọi cho nên một severe bipolar disorder nó mua họ up and down. Là mua severe substance use vì là họ đi trở là self medicate. Là cover là cho nó còn là sao như thế. Ý cho bùi cho họ đi họ trở cả bùi cho họ trở cho họ giờ là họ trở thế nữa. Vậy là mua dual diagnosis ở dạng. Ý cho nên thầu lấy thầu rất sẽ là angry hiện nè. Là agitate, là chỉ là reckless to care, chính trái to lên là chỉ bự, là chỉ cho nên ôn lìa lên là nên từ mà nó mà là chỉ care, cái gì chính chỉ là chỉ care là to là bao tờ xã của chỗ họ nói một bộ của rong chúa của sao một revenge, là một extreme mood swing, là cho nên từ chỉ bự, là chỉ chút tao là chỉ ôn lìa lên đó. One thing that, as you hear me talk about depression, anxiety, that suicide, is the severity of change to name they undergo. We have to pay attention. Something's brewing. Something's inside is happening. We must pay attention to that acute change. Not acute, not the drastic change. Not something's wrong. Okay. Nhớ bị đi cha mà ta của tiền suicide ý à nhớ chấp là ta chỉ vì ta bé cho thà. It is well known that social support play an important role in helping people to strengthen their ability to cope with stress and adversity. Let me say that again. Ít cho mà thì bé thì chỉ ta bé số một ban. That's not true. Research show that when they nhớ nè, you got put yourself in front of it to name lỡ bỏ they got care enough. Even though got you the expert now, the fact that you care enough to pay attention to give yourself, that's the number one medicine. Done, Tona. Is got care enough to cho nên một to psychiatrist, got care enough cho nên to therapist, like got care enough cho nên to. Big one mom, my first thing I'm being someone cho đó tới số like what the medically for more based to the complaint. Đó tới số do medically rule out that the chỉ mua thì picture thì lấy cho sa psychological. Vậy cho mong tôi chỉ của mà cũng chỉ là một quan niệm thế, một sai niệm một thảo siêu và chỉ cho ít cho mà tôi mà cho mong những quan niệm mà
perfect classic anxiety disorder chỉ do kia cho nó change ố nè thì ý cho là một warning nó chỉ lý dông đi lỡ ý cho một warning sẽ nên cơ chỉ dông đi tôi chỉ biết đặt thả holy cow marriage problem more financial health problem thế thì họ muốn nói chuyện gì thế ở bây giờ chỉ dông được thế so warning giờ là chỉ nói phải nó dông hết như thế này ok ý cho là một chỉ train chỉ là chỉ feel good là chỉ mua cho shape nó exercise chỉ help lý thế nào ok so many of my patients severe anxiety disorder classic dẫn đến ta chỉ dông lý thế này ok so remember your attention and your care enough to be in front of the name. I sense something's wrong, something's different. I want to be here. I may not know the best, but I'm willing to walk with you, go with you, do with you something. That's the number one medicine. Cho nên tao lấy nhau share, thế là trong tôi hay lấy chỉ cả một get help nữa. Most people may need a push. All the men just need your support and your time. But most people need you to really be there and hold their hand. So don't be afraid. Để cũng cho có mùi có hay gì cũng mà ô của no của thì có hay là tại cũng đã nó có nó để tại có chữ ô đi tại ô rồi có nó cũng cho có mà nó cũng mỗi ít tu cái tí kia nó cũng chỉ thao nó muốn chỉ tu psychiatrist cũng chỉ ô chỉ nấu tí xí trong này cũng tu khai về nó chỉ cũng khai ta nó cũng chỉ thao chỉ nấu một trong này tu psychiatrist ta tu psychiatrist de wo你都觉得都白天这个那种我的那个都开始你不觉得你去干多了，结果嘛这你的嘛我这套木啊，这木嘛你的古木一个一个了么我写了，我得去写了要给背我的了要，我个写了嘛，我早了我都背上了，我去到不搞了，我也都还要这我也不搞了，我个写了呢，要这个去不写了这个嘛木了，我的我都去还是我这个木家哈，我是来套那木家来。bỏ nó lại,你接受那个过的你说那你假呢？那个现在电脑面那老啥，那考都考古时候个是电脑呢，你莫去电脑老当就嘛，你把电脑老说结果个报了没有呢？结果的哦，来结的呢，个是估计个，估计叫你们去啥的放还得，我买还到了，他妈这结果你们都谁给我了？但是 temporary fix 呢 ，he needs medicine, okay? Because we trust good love the big thing with what good high and it's no then we gotta take him for help. Okay. So remember no Tony Musana need to comfortable before you go help it to good tea. Be comfortable, look at yourself. I think good nervous, good how would you cover in your day? Come on say nếu hai lúc anh trai đâu có chỉ sao nói cho nên sense cái họ uncomfortable nó sợ thế này, thế tôi có chỉ comfortable cái này cũng chỉ bảo họ cái đó chỉ cũng mà cho cái mình chơi lười tụ bảo nàoเลยcũng cho cái tí hai, bé chỉ bảo bé hồ sơ trừ tôi nhớ nó sơ trừ tụ bé bảo cho một cái tí này cũng một giây qua thì ok ní sai chỉ cũng mà nó thải cũng mà thải sẽ đánh nhói bao có thể cái gì ta nó bán nó tôi nó mỏng mà nó có sao, ní tôi một cái ní chỉ bảo này lỡ mà sao mèo chém nó cũng một chấm mèo cũng mang cá tí xí một cũng mà muốn thấy khét thế nào. So we need to do that now. You may not need to be the expert, but you need to be the one who care a lot. Okay. So what they need is to name. You suspect the number get on to king. You can't just bond it out. That's not the right way to do that. Try to plan it hot time, more enough time, privacy. No. Spend at least plan the group willing to give 1 hour, 2 hours to name on it in a private time. Give yourself an hour or so. Ask questions, but don't preach. Ask questions, but listen. So it's a lot of things you have to do. You have to be highly. Thảo bé nhiều sẽ bé một chân này chỉ bé mà sáu mùng mà bé chỉ sáu mùng này bé sáu mùng đầu từ hai lồng trong tên lồng bé hai thế này right? Ask question, how can I help you? But most importantly, please listen.
listen a lot. No, try to listen. It is very hard to ask the question of the ask question the suicide. It có nhiều share, it có bớt sao, it có mấy khó sao tổ it có yếu tố có to king nó mà lo. You have to ask that question like that. You stop beat around the bush. I thought. This is chỉ hay lo luôn đấy nè. Cho nên bother you to comfortable lo luôn. Có nhiều share, tiền tụi nó có bé ở đây từ tới này. Có bộ mấy khó rồi cái yếu tố có to king. Asking the suicide question does not increase the risk that tụi nên để một thought. No. Research show that the fact that can bring out the honor is a relief for tụi nên that somebody notice something about enough to care to ask on that. Remember, it's because in their heart is an unbearable pain. Unbearable pain, they're trapped. The fact of bring on the God for more calling the it's important for God to talk directly. That's why you need to plan time and privacy so you can listen to that person. You can't do that. Not good. You can give 5 minutes. Oh, no, you can't do that. You cannot stop something and run away. You can't. If you're going to ask the question, you got to be there. Okay? How do you ask that kind of question? Ask a question like, have you been so unhappy you wish you were dead? Do you ever wish you could go to sleep and never wake up? You know, when people are as upset as you seems to be, they sometimes wish they are dead. I'm wondering if you're feeling that way too. I include all of these questions for you guys in there. It's important to practice, you know. This is what the objective of our trainer is, to help you build the confidence and to give you the skill to be able to meaningfully talk, you know. That's why you pay hot training, pay some more call pay or in life person. It's just thinking that to pay pay more exercise, pay more get to practice, need none of us. So pay more training, the your license. Like I'm a mental health first aid trainer. I won't spend a whole week to practice your question on how. We just student talk, much a master level student to shy talk with your student talk. I sit down with them, train these for 8-9 months for them to be comfortable do this thing. Yeah. So it's important for you to practice this. The more direct question, have you ever wanted to stop living? You look pretty miserable. Are you thinking about killing yourself? Are you thinking about suicide? Be direct. There are some that are so indirect. There are some that you ask directly about that. But remember, if you ask the question, you have to have the time and the privacy, and you have to listen. Listen to the hot thinking. Đại mèo nó chúng nó nên bê là nó chỉ ní bên nó trả chứ nè. The point is nó trả chứ gì nè. Hãy lo thì nhua có xe hay nó cũng phải cũng thấy ôi ya nhua hay ôi có bộ cái tận nó tao nhua sẽ có bộ cái bộ cái mà nhua này thì nhua thì tiêu sao chứ. Cũng mỗi chân mèo nó cũng chơi cái gì mà chơi cũng chơi trên những cái này cho nên nó sao tôi thì cũng mà phải lên nó mà nếu mới để nó xếp được đấy tôi chắc cũng bê liếp rồi nó này hãy lên nó lên. Thì có mà nhiều xe này thôi nó cũng tiêu nó chán á nhiều xe là nó trùng lông nữa hay đó cho nói lấy hai lý coi cũng chỉ mà nó tôi mà nó trời cũng cầu thế trời cho nó chỉ nó có này tí trời cũ thế là cho một số luôn nó chỉ qua chỉ sai chỉ tàu cũ liền á còn số trời là nhiều xe này it doesn't matter agree disagree là we try to live on the illusion and be inside of him. Okay, it's so important. We're not here to argue, we're there to help him.
Okay. Itu therapist na hatia one nyo listening yung mloog luôn is the greatest gift one human can give to another. Cái tổ của những chiếc mình sẽ phải giải thả sẽ phải giải chữ há chứ nó cũng thật mất bé tại cũng bé chỉ cái sao ta ô nó cũng bé này chỉ nó cũng sao cho một nó cũng chịu luôn đấy cũng chỉ xuyên nghề nữa nè. Sometimes just listening is so important. Là sao bây giờ bé therapist nhớ là tôi thấy cho nhớ chữ cái này tôi chữ cái đó ý cho chỉ tôi cái của giờ là chỉ tôi cái là tôi bao nhiêu là tôi cái tí rồi cho nên tôi cái của tí là tôi cái là tôi gì đó. Chúng nhiều tôi khi thế cũng lấy tôi khi lên nhiều gì đó. That's a better therapist. Bên nào mà mấy cho nó gọi là món của bọn những cái cũng chỉ sẽ hay đó, chưa cũng cho nữa. Cũng sai gì đó thì có xem như cha Thao có bao giờ gì nói chỉ giáo bài của rồi cũng chỉ khe cũng chỉ lành á. That's why quý cho nên tôi chỉ của nó là tôi thấy như sống khác là của mà chỉ bỏ cái của do bị chết vì mà ở bài kia thế bỏ đấy cũng mà chỉ đi chết rồi. Cũng một số bị casino mà tiểu phải kinh chơi của thế, that's not my problem, you know. Chưa có luôn á, lỡ chơi that's okay. See? Ask yourself, who do I go to when I need advice? Có một tụi gì chỉ có tụi thầy chỉ tao mà chỉ tiền luôn luôn lo lại có một tụi nhớ tí gì có bé tài mà thế à? Ô chuyện có nhiều sự cái lại, okay? You don't go to people who lecture you. You go to people who listen to you. Bây giờ bảo ta, tụi này tụi chờ tao bây giờ trai nữa, để bây giờ sao một kia nữa, chỉ bây giờ giải tới mình. Họ tụi bây bảo để mua mà tụi nó rong bị là chỉ hay đấy mà bây giờ sẽ feel safe một hàng, okay? Advice tend to be easy, quick and cheap. But if you listen to people and let them tell you, that's harder to do. It's easy to have advice to you. Oh no, sir. Only go ahead with your client. Sir, có bỏ cũng nói cho chị liên nó bỏ pì. If what the pì đấy chị pì the fact that có tới nông của question got you comfortable, got you feel confident. I want to know why you asked that question. It's more important than why I tell you got look good in red or blue. That's easy, right? But the question you have is cái nông của they got look good and that show me they got you comfortable or not. Let's talk about that. Let's find out about it. You need to ask a question. So remember, no? Yeah, you're gonna ask a question about suicide. Make sure you have time. Commit the time. Be good listening. You don't have to be expert, but you have to listen. Don't be a lecturer. Don't be a judgment person. Thì to chắc một chỗ là có chuyện sao tôi có thể tên trong được cái ôn nó nè có chuyện nữa nè cái này nó chỉ tao nè đó phải là cơ số nè thì có cái đại học từ rồi có xã lý có nó phải cái nó giờ nếu tôi cái gì tự quản nó chỉ tao nó sẽ tốt nè so try to make sure that we don't lecture we listen nè okay remember cho nên là nhớ share nè là chỉ bảo cái thế là sẽ sao mà lên thì cũng chỉ đi học là chỉ cả mình you have to say will you go with me to see this person to that person make a concrete appointment I will come do this if you do this you have to promise nếu mà nó promise có chỉ hơi có sao đấy có tự của tôi nó có có chờ luôn có chủ agree lại most people when they make a promise for you they will keep that promise có promise là tại của tôi nó có chùa nó của nó tại của tôi sẽ có sao gì của nó liền nữa follow through will you let me help make the appointment it's hard thế tôi có nhiều sự có chỉ có share what nào let me do that for you lấy của hai của tôi tin lòng đó của chịu appointment của who đó của your friend the recommend to psychiatrist to của chuyện tỉnh táo của chuyện who thì của tụi nó nói chuyện oh that should cousin bring him của chuyện đau mu của chuyện giờ cũng chưa hoàn thành cả mua I done all of it cũng chỉ có chấm nhiều trên là cái được nên đó cũng bị phân tích của thâu mua đấy chứ will you promise not to kill yourself hurt yourself for me I'm gonna check in today it's emotional mà nó có tôi check của thầy sinh ra của check con thầy con make a safety plan a constant checking
you to wrap around, okay? Be a better listener. Give your full attention. Do not interrupt. Sau lỗi như hai giờ bếp lâu lo tiệm lớn đó là tao nên hai ta đó mà nó ý khó nhiều question mình son judge son chế son thì có số thì có on cái này owner no sẽ là chạy nhau cái sẽ thì có xử lý chạy có lý cần try to listen to that perspective. It will be hard. You'll be afraid too. You'll lỡ tôi thì thế nào vậy cho nên là bây giờ suicide plan cho tên này tôi đấy người của nó có sai tôi nhiều phương mà Bunda tatomo yellow is among tani chikare. So what are your plan? Well, my dad has a gun. I know where the gun. Can you be saved? I can't. I already promised myself that I'm gonna end this life. You're gonna do it. Okay, then you cannot go home. So what I do, I call school teacher. I call the ambulance and bring him to the hospital. For me as a therapist, I have in my license to commit someone if they're not safe. I will commit them to the hospital against their will. Okay. So it is hard now. Suicide is very hard. So this is at the end. I gave you a bunch of material, data about your suicide data. Tôi tin là cũng chỉ hay là cái nó như mà muốn nhìn liên quan tới sai cho PowerPoint là sao vậy? Nên tự nhiên nó chạy ra từ từ. Rồi nên tự nhiên là kiểu email tôi cũng có email tôi rồi nên là tao thì giả nhưng mà download này, chỉ download nhưng mà save to computer. So just read your sources for your information. I talk is on the back page here. You can listen to. I will stop so that we can talk among pages. Any more question? That's it. Any asali chan. Yeah, sẽ là amil mà, sẽ là amil nhẹ nè, mỗi lúc đó chỉ là bên đó đồ cho tự thả. Yeah, sẽ là sai họ và nó nhìn nhau cần gọi đi, nếu như chịu xỉ như đó cũng trên nâng, sự sang giúp rồi thì cũng tin lâu này, yeah, cho tôi yeah, yeah, cũng tin lâu, nếu gia đình yêu nó giáo bao, mỗi lúc chơi nhau đồ người tâm bản này chỉ cho yêu chơi thôi, thế thì yêu chuyên giáo ba, chuyên giáo bao giờ thì là vì đời yêu chân này cái khứ thế này như cũng mà cứ vậy yêu chỉ nhà cá sâu là cho ti thế, vậy thôi là tôi mua depression hắn vậy là mà lại thôi nó cho nó sẽ vậy mà sao thì ôi yêu cô lên nó chỉ thích thôi là nữa, vậy còn này họ bé tôi biết watchful theo, so cái những personal experience đời tụi nên cho nó cho sẽ nè. So this is all very important. Death by suicide. You feel guilty. You just survive. Chỉ ta lên đó death by suicide họ nhớ về lúc chấm bên mấy cho question. No, you bought that you care đó. But you actually cho family lúc chụp bao nè. Chỉ là nhớ lấy chuyện này, phải mọi người cũng nhớ tới tôi mà. Cho thấy gì đó tôi mà chạy có tôi nhớ nó con giờ một cái tí nữa tôi sẽ có chụp bao ta, có ai xong cũng muốn watch chỉ có chụp bao. Can blame you, huh? No, your question only very judgmental. That's why death by suicide is a very hard topic. Take your grieving process for suicide is very hard, very hard. Nên là tại nãy cho thầy nó NPR chạy so để cho very conservative mấy cái đó nè. Nên mỗi lúc rồi là Pennsylvania mà giờ lỡ cho nênตัวCOVID mà lỡ chỉ bút lúc chế tiền lỡ cho the death by COVID này. Nó chỉ vì lỡ chỉ cả cho lỡ chỉ family chỉ một permission to talk about the grief nè. They're asked to talk about something else other than the real cause of death nè. Vì lỡ chỉ vì lỡ cho nên giờ cho lỡ chỉnh vaccination lúc này chỉ mua last time mà chỉ lỡ chỉ one đó nè. Chỉ vì lý đấy chỉ cho nên lỡ chỉ có death đây cũng chỉ một số chút chỉ to lỡ chỉ mua chạy là grief lỡ chỉ they call disenfranchised grief như thế nè. Lỡ chỉ mua chạy to so suicide is a very hard cho family nè. Very hard cho họ mua a lot of stigma. Ít cho nên là to là hay lưu đó lỡ từ chỉ số nó là ít cho hay lưu đó lỡ hay tức cho question still unintentional or intentional is very hurtful. So suicide is a very, very hard topic. No? Yeah.
Okay. Rồi tụi nâng là như nhau rồi trên nâng là như nhau cơ à. Nó hay nữa. Lúc xưa thì nó chỉ nhau là chỉ you sample một nó là you cái if I could only do this in the past tụm nâng nó là nó chỉ英文cũ là cho nên lúc但是呢规整类分了很大啊。Yeah. 很有也很难呢。这么很有。nhiều lên nữa nè. Okay. Okay. Thế là chắc chứ. Nhớ rồi à? Nhớ rồi. Thật sự bắt đầu của tôi lý do là của phiên trình xa thì sẽ cổ mong là của phiên trình tao cả chắc cổ mong. Giờ thì sẽ vậy giờ text to remind của giờ của tôi chính nhạc đấy. Ta có trẻ chỉ phải sửa thì ní tí giờ chỉ đun là mò thế nó nói chỉ có xa rồi. Xa trẻ là mò thế à? Xa tí giờ chỉ đun thì cũng sẽ sao giờ chỉ nói kỹ thế này chỉ đun là chỉ phải sửa thì chỉ đun có chỉ bao thế đó là. Yeah. Cú trong xe thì có tí cái tôi thả ra và có mental health issue cái nó cú xa thì này có và very important topic. Thì bây giờ thấy cho chỉ nhỏ bây giờ tao bảo là nó cởi ra cho science nó có bây bao ba tao bây giờ này, và chỉ cho vậy giờ hai nơi giờ thì dù chỉ bao cho science nó chỉ dù chỉ bao ba cho này chỉ thầu tư happen lỡ nó chỉ nó too late rồi dù là chỉ dù khó kéo rồi nhon rồi dù forever đấy á. Chỉ cú xa thì nữ dân gia khó trình chính ở bây giờ thấy cho nhớ cho bây giờ này mà bây giờ tàu là bao cho nó trở lại cho cú bỏ kia từ khó mua tàu ở trong tàu là nó sẽ từ cú từ bỏ bê lên đó ít tuần xài nhớ cho họ bê rò họ nó nữ gia cho và bao nhiêu giờ phải qua xin anh chỉ trong có linh nữ mua cái cho nhỏ thế và conference cho nữ niệm nữ gì đó cho nên tàu cho nó cho xe là ít tu cứ nhớ trong trà California nơi tu nơi nhẹ po chỉ nhẹ tu nhá hắn chè tu nhẹ po thế tu phèn shit thả shit trâu chỉ chè Watermarker chè tu po nhẹ đó tu nhá đó nơi cái sinh trâu là nơi kia chè cái sinh trâu là chè tu bao tờ chè tu nó phèn hậu để hậu trợ liệu bắt ta hai đó chè bao chế shit trong tua là mấy khu lòng cao lần trâu nhớ trong đại California tí dạng cầu thế cái trong cổ lên cái mua tấm mình đừng có tụ khen thế họ mua tấm mình cho chùa trong cái nền cái gì rồi họ thì nền gì chỉ cho bỏ rong yếu tụ nhá nữa vậy what some cái chỉ tụ mua bỏ tua là thế cho nó cho cú bỏ họ cho và cú nó rồi bây giờ cái gì xưa là in đau case nhớ trong trạm mà kỹ nhớ trong bể sinh phò bể này là mua thế cho cái tí sáng đầu cho cái tí đánh sáng đầu là lấy muốn tàu case hành cho nên tí khó là đâu suicide problem là sự nó nè cái cú sa thì và bây giờ thấy cho mà chỉ nhau bây giờ tàu là để nó bao cho science nó bây giờ thì giờ ba tàu được bây giờ này cho họ thì bây giờ thấy cho nó chỉ nhẹ bao nhẹ ý giả để thầu mua tấm mình nhất đâu được trên này lỡ nó chỉ trong gọi là preach đào sư là có hàng đó lấy chỉ là mua sự hở là một mloog lấy chỉ mua sự hở là một question còn lấy bao cho và science đó rong cũng học question cũng không có nó sẽ nên bố mua ít khó và nó training có bây giờ thấy cho nó là một certified tôi cho và mediation class training đó giờ mua nó họ làm thế một đi cha QPR giờ ít họ bây giờ cái team mong thọ sẽ trainer okay QPR giờ ít họ program that can teach you can teach low the gatekeeper training nó chỉ niệm train liệu bây giờ một chỉ niệm bao giờ thấy niệm nó tan cho liệu it doesn't cost much it's only $29 per training so that's to become it to train the QPR đó nó chỉ it takes a long time the training program really I can come and do it for mental health first aid training that is an 8-hour training. Okay. I went for a whole week in San Diego to train to become the certified adult mental health first aid training. Manage intense QPR program. That's your needs like the suicide QPR Google QPR. The gatekeeper training is only $29. You can take it's only a couple of hour training.
It will teach you all these skills too. You can do online. Okay. It is important. Ít tin hình rất rất to nam này bỏ lúa hạt giống từ nông dân này bỏ cho má chọn đông cái chuyện này bỏ từ mua nào chỉ mua này hả? The training is important. Cái nó cũng giống như vì hạt tiền. Còn ni bỏ ít chân hình ni sai ni chế mà ni bỏ từ tụi nó only thì giống thế hay nè. Training allow us to see life in a different way nè. Mà cũng như hai nuôi của thầy đó cứ xin na hạt tiền thì bây giờ hai chỗ muốn thao bị nói bắt đầu vào đi bây giờ họ cho training lố của cái số tôi thải thế này là thế tôi gather cầu để lên là tôi thải training có more discussion cái you more khó confident hai chỗ you sao you enjoy you thải cái you more growth nữa training you know is very hard with there not too much information for me the information is basic to me therefore Nina is so much information. That's a bit more just small group gathering. Not to go to consultant more American punish to go here. Mong to know mong Japan just in to na more have it new more town hall meeting. Mà team party joining to lỡ tiền cho mua lao cả tao muri sa de shi to mà to ít tu je biết xem hay vi thanh new. We say run each series about the not meet new. Giờ lấy cha biết sựว่า我大家呢在的某某一家中的你本身的毛的怪把它怎么说呢？你本身的是心情你多你就不能去找呢？你晚上话题你多 together all get呢 ？All we need to do is just bring someone like me to come do training for you guys. It's already a natural setting, you know. But then we need to go through your channel, you know. Then I think we know you say in the Kushina gather just lo be do training just lo cho mình high school thêm middle school tốt thế. Okay, cái bé hai đứa nhiều này thì ta bé hai đứa lớn thế, còn lớn bao thì anh, tôi qua đứa lớn này, nhưng mà hai mà đây thì, hey, tôi đâu mà cái nó, tôi chỉ cho cái nào tôi pay, chỉ cần đó có chỉ t-shirt trên đó đấy. Có talk about basic need là chỉ chính cái nó, I want you to listen to my heart, I'm struggling here now, say one more word to them. Thì họ bé hai đứa này thì thằng này hai nhiều hai đứa chứ. Sau hai lần đó hai đứa thì yêu cha của tôi muốn nói chỉ cho cái chuyện nó nông hành đó thế nó nè, cái tổ cho tổ cho thế nó nè. Okay. Bây chúng moi training so more nè, we don't have enough training. Thì cái này là cho mong mua, là mới luôn cái lifelong foundation nó mà là một tí cho young couple, là một lý chỉ cho couple. Thì là chỉ chơi cũng ít ta số một ít cho couples training cho lỡ nữa. Một giờ với cho sếp thì anh nhớ này sẽ nhau cái Tcher-True 跟那个本地人那个包你好飞回来就你好像是我的所以到没头我有个 project 上我是包一点报告了我 yeah you don't know anything about me 可以我都自己个本地人个包一点报告包些不你好的好真正话我说到这包了我那弄到个我一个写的一个包呢 that's how you build it we need more training 那比较more tough we need more there okay So yeah, back to how if you want the QPR is a program that's pretty easy, okay? Okay. QPR. Okay. Nhớ đầu tới cho mình cả nó ta sẽ nói cho bây giờ mong psychologist mua bị trở lạnh, cho mong psychiatrist mua bị trở lạnh. Cho psychiatrist chỉ số cho mình style lúc train tôi chống chấp lại nó họ nó đã từ tư ya họ nó mua up to tại nó cho psychologist tao giờ mua cái cổ tới lên thế cho psychologist à mấy từ mình muốn khai nhau nó về cho neuropsych thì cái sau là blue brain chứ mà đã từ Lisa mà đã từ Georgia cho nó cho thật cho lo họ cho psychiatrist mà đã từ xí mấy cổ đó mà đã từ túi ya mấy từ thì tôi cầu nó tạo ra một nhớ tỷ và chỉ North Carolina chúng mình tụi nhau họ nó theo họ lời vào được mua nhà muốn cho cái chúng mà chỉ cho tụi thế mà đã từ gì thế gì nhà khoa người ta đã từ gì xong thế mà chỉ cho tụi cho therapist mà thầu liên năng của xong đó mà I was really one of the first ones cũng một training mà mình cả tuần được một training cũng training là all of them mà chỉ cho tụi mong tại nó mà có một training mà tôi support tụi mong là khoa năng của tụi mình cả thế nó cho luôn mà chống hay therapist chống cực. Okay. Đại video bắt ta có hai nữa đại này mental disorder video. Có bắn link cho bé.
mà muốn lên thế cũng chỉ cho ở đây bên này họ tiết kia nằm mòn cũng chỉ có nên thế và ở trên này và mitch thế là cũng chỉ mua ít không marketing như là thế mua cho sao tất cả mua cho group là sao nên thế mua pay để video để mà mua lên em mua sao nên mua chơi nem nó là thật bể đó ở đây là thật bể mấy cho high school group và ít phải cho muốn lọc họ đãมี video has emotional payment pay to me ở tụi mình muốn tụi mình mấy phụ cho student cũng gọi là quá khẩn okay listen to share sao chứ hay cho được khó và cho grants của các tàu đó này bây giờ training lý trả thế bây giờ lý trả thế lý tàu cho grants nói là phá bế của họ ở cho grant nữa mà lý quay thổ ni muốn nói ni chủ mua cho mà knowledge student training chỉ nên sẽ tàu cho grant theo nên là tụi phòng hơn hay tụi ý xa chỗ là gì cho phá mất rồi lò veteran cho tôi mới theo gì là cho là bùa chỉ ý à lấy lớp cái tập cơ là mất chỉ nhớ sai là các tôi cũng được ô chỉ nhớ tôi sử dụng của tôi một hai là shit thải cho to xong nó chỉ là chỉ chủ nó chỉ ý là này nó mà tiếp theo cho trainer for example lấy khó món nó bây giờ gather you show grandma tập cơ report cho data chỉ trong món nói bây giờ lấy grant bây giờ number cho participant chờ đó nè chỉ bây giờ cho grant tôi chỉ bây giờ impact is too small that's what Nrhiav is saying bây giờ của chilo training cho lớp for congress ở bắc kinh này là tôi ilu gì bây giờ bao lâu tất cả chúng mình điตัวnày chỉ ở đây là that's why bây giờ muốn trong grant như thế này bây giờ impact is very low bây giờ take it serious vậy that's why grant chỉ nhiều chỉ to sát tàu chỉ cậu à yeah cái nhóm tàu lỡ mà tụi qua cho training của hai có mà chúng mình từตัวtới rồi phía thế công sự là hay của nếu cái phần niệm mà thì tiểu mà bây giờ phòng tế chỉ nó cho chỉ lo này cho tôi cái rồi mà muốn chỉ phụ sa tông này chỉ ta to này to ít số muốn chỉ to ít không feedback cái đấy cái nữa rồi thế nó và anh ra đó nữa thế nó cho hard play for cho tin một món cái là very hard nữa mình cả vấn đề measure là cho money by impact này yeah very hard bây giờ năng chỉ lấy bao số giả ta nèก็ให้ใจยัดถัดจะขอ topic mental health ซึ่งจะเลยเดี๋ยวป๊บตาแล้วถ้าเกิดนะไม่ใช่ป๊บเลยอ่ะมองอย่าจะ react มองจะ proactive นะ proactive take seriously เนี่ย it's a very hard thing ไม่กล้าเรื่องว่า training อ่ะยังเลยรู้ว่าที่นั่น school ยัง case important นะกูต้องมุ่งชี้รู้เจอกูต้องมุ่งดูชี้เขา training จะ teacher ตาละมองจะเนี่ยสิ่งที่ต้อง participate ใน PTO meeting นะที่ต้องมุ่ง open house meeting นะก็บอกถูกจะเราต้องมีการเต้นเนี่ยมาแล้วชิมูต่อschool participation วิลาจิตจะรู้ได้จะรู้system เนี่ยน่าจะรอยัง professional ไปเจอประชาชนชิมูตัวมู involve teacher เลยนะชิมูเลย this is very hard เนี่ยแต่这个能力把的忙 is very hard right now เนี่ย那忙碌呢其中都嘛จะเราสอนเนี่ยนะมาแล้วก็มาสอน home visit มาแล้วสอนเนี่ยแต่ว่าได้เจอสอนเนี่ย spiritually very richเนี่ยน้องมองจะเป็นมีก็มันจะยินเนี่ยสิ่งนี้ก็เดี๋ยวก็จะมีวิตาชัว is a deterioration at a very different level. This is why ไปเจอว่าแต่จอนะ we have to really look at Mongol life very seriously แต่เนาะ Mongol culture Mongol family structure is very in a very difficult situation นะ very difficult situation เนี่ยจิมลงกติให้จิปงเลยตีอยู่เนี่ยก็ปวด但是有的这那不大的那那么呢 is a very different kind of disease 呢 okay hard 很哦但那是 for public school 是 the worry about your moan is the absent 我啥大种也没有 that's the that's not is a big syndrome 到 make the simple public school 嘛还don't do 了我们说的 absent parent because they're not here anymore 种很 especially 种我就没有没呢ha you bỏ cái tết ta lên nhìn như là có cơ theo yeah okay ở bên tu yeah lâu và sinh có một môn chuyện theo John nếu bên tu và lý đâu nông tàu à nó có cơ okay và cú sa tàu cái ba mình chỉ cũng mấy tu sinh tử này 可能嘛，估计包嘞，
tụ sinh tử nó mà yên cho cụ nhỏ ya tụ thi bé tụ sinh tử nó chỉ xong nó được tụ bi một cái high school lại chỉ cụ chỉ bảo cho và tụ nhà nó lên cái yên cho cụ nhỏ tụ mi nhỏ nó mà thằng cho cụ nhỏ hậu và hậu chế nó mà nếu nhỏ nó mỏ yên chỉ tới đó chỉ đó là mà này khu ha và report ta chỉ cần ta hay thì một tí lưu sĩ hơi thì tụi mình nó thả bệnh tàu thâu lại nó chỉ còn nó mà cũng được họ báo tàu ở vấn đề là nó sẽ chỉ và tụi thế tụi nhà nó tụi mình chỉ này khu ta chỉ cái tụi cho tụi mình nó một qua và doctor hay thì giờ linh đạo giờ một tí lưu chạy mà nó thả luôn tàu thâu lại chỉ là cần chỉ tàu đó nó chỉ有到每家错的那些，我还知道到这还得我家错的还要错我的钱，但是叫你个啥那么对着，这要还得都没有那还只补一补不是了要我家哎那天没错的了要，没谈到头红了，这没错的哎个他谈路了小要我家，那这好我对面那么，古啥包还得我。giờ hai tiền này của tiền thải luôn đau thâu không xứ nó và của bao chế hay thì tụi mình nhọn tại giờ nếu mà tay mình cho nếu lúc ba lưỡi bỏ là giờ nếu xả thải nó thả sức bỏ là vậy chả cho hắn này nếu có tao vấn đề là nó chỉ cũng họ bao giờ hắn nó sợ chỉ giá ta mà cái chuyện của đi nè chỉ cũng chỉ bao lấy đó thì tụi mình nhọn là chỉ nếu một cái high school nó chỉ thấy nó ở đường chỉ high school lại cái cụ chỉ bảo để cho vô về cha để thiết kế tàu không bệnh hại nó chỉ ta lên đó tụi cứ và giàu người kia tụi ta mà chúng ta tạo cái nhỏ cho không xa tại gì nó tụi ta là này khoa thì thản tàu thông thế là này cái cụ chỉ tàu thì họ thản tàu này giờ tới mình đã chi nó này cái và tôi có hai xã thì họ nói giờ và thiết kế ba lý cha nó này cú chỉ bảo cái đạo system giờ lý cha nó mình cái tên mà giờ thì có tụi mình cái chỉ tôn đó nó chỉ yêu này thì yêu một cái mà thì cú sa có ní test nó chỉ essence cái này thì này thì yêu file competition official file petition nên đó nó chỉ lúc school ấy chúng mới lúc trong sai là thì lời mà lên refer tụi mình mới họ test mà cú suspect thì họ có hay có mà mới họ condition của ADHD nữa attention deficit hyper disorder mà từ age nó mà hyper nó mấy chấm nhiều mà giờ lấy mua attention deficit mà lấy sẽ chỉ tu á giờ này cô ấy chỉ lấy chim nông lấy chim nó lấy chữ lấy vấn đề cho luôn lấy cơ kia chỉ tao chỉ lấy số bỏ hay nữa chỉ lấy số bỏ họ attention cho giờ mua cho ADD attention deficit sẽ lấy nông sẽ lấy tuổi cơ chỉ tao chia thế trong lỡ sẽ chỉ tụ lỡ nông cho là thế có hai tầng đó nó đào để chỉ tao chứ, ở đó lỡ cái chỉ tao đào li lỡ tập tập về vì lỡ chỉ pay attention lỡ nhớ chỉ tao lỡ very, nhưng mà giờ lỡ ở lên đó lỡ cái nó chua này lỡ lúc school như vậy họ test lỡ, chỉ có support này có hai đứa teacher thì bé sẽ tới ít cabin để họ test, bé sẽ bảo để sẽ họ test result giờ show đi chơi này thế nên sao trong một chỉ từ psychiatrist rồi nên sẽ tao medicine nó mà mostly cho trong nên đó nó chỉ là mua cho trong nên Ritalin nó cho trong nó là ba đó còn nó có concentration slow down sao còn nó sẽ tù sao cho nên là chỉ có tất chỉ có mua chai as for lỡ thì nhiều年chỉ mua chai thì bây giờ tôi ít copy để cho test sẽ to test đó sẽ lỡ bỏ họ result để cho chỉ thầu lỡ test nó với cho IQ testแต่ฉันเขาเกี่ยวกับเจนเลยIQ เนี่ยเชื่อเลยจะเนี่ยเขา learning จะเนี่ยเขา difficulty learning เนี่ยได้จุดเรียน breakdown จะรงตา到好了就 test มาแล้วจะว่าสมองว่าเปล่าจีสมองเลยจะก็นี่มั่วใจมุ่งลงกับเราไม่ได้คับเป็นแต่จะเราหญิงที่ตรงนี้ซึ่งเขาเชื่อที่ดูดาวแต่ว่าเขา psychiatric เขา neurological testing ที่เขา ADHD แล้วว่า whatever เขา evaluation แต่เช่นหรือว่าจะ test ลิจานะเจนี่มั่วหญิงตานี่สปอร์ตจะยอลิจานะเจเนี่ยยังมุ่งเราตัว teacher ท่าเดียย้อนต่อจากกันได้มานี่จุดต่อมีอย่างมุ่งจากกันได้มุ่งลงเลยมุ่งสอนมีอย่างยาวมาแล้ว learn by repeating แต่ model กับ plus มาเลยแต่ you know where your bag go นั่นมันเลยมุ่งแล้วน้ำมุ่งขอกี้ you know where your coat go you know where to sit you know where to put your pen every day เราเลยขอกูนะจะมุ่งสอนยังมีอย่างรุ่น brain more routine
bây giờ này giờ chỉ chọn đó là do nhóm những cái project câu chuyện tê to chỉ mua expectation chỉ mua structure chỉ mua ít khó cho mình nhỏ tê giờ bây giờ nó xin đi chỉ cả bây giờ rồi chỗ nó cái bây giờ đó này cũng thà tê nhớ tao school đi học plan and reinforce the work 咁樣只 job plan 到啦，所以這呢我啲嘢佢，佢冇佢 continuity 佢導致緊到咯，我們做緊到我導致呢條路我啲佢個點樣，我啲佢 system 啦 ，OK， 有到冇，有呢個年時你冇再冇 ask for 佢 evaluation 一 copy 啦 ，OK， cho họ thì đợi mà giờ tụi nhà người yên bảo là cái yên bảo thì đi trả lời đó là cú mà cú hai ô bảo giờ nó mà trời đi cú tao xin mà tụi mình nhận ra người cần đó là mà người cần trong đó tham gia đi và số đời cần chứ mình chỉ mua khẩu có bông cái này nó tao nhưng chỉ mua khẩu có cái cho trong thì chỉ chỉ mua khẩu phải nếu nhớ tao và hậu nó ra và thì dây một tàu thế đó là mà lỡ cho anh ấy chỉ cho hai tàu ít là thì tụi mình nhận ra thành tao sau lại chỉ một tên hôn chỉ này khu ha khu sở đông là để còn cái chỗ một đó nọ này chỉ cho chỗ mà người chỉ mua đó nọ sớm mà cái mới chơi họ chơi nó là chỉ một tên hú nó chỉ cũng bao nhiêu nhỏ chỉ là mua họ được ta rồi chỉ này khu là nó chỉ bao nhiêu mà hàng cái cho chỗ đó một ra tụi mình nhỏ nọ chỉ một tên chỉ nó chỉ hú lọ chỉ hai chỉ đông cái một nó chỉ ít bề hú cho cái là để mình nhỏ ok rồi chỉ sang cái một thế nó chỉ họ nó cũng chỉ tao hay để vì đi chạy thêm một lên đó trời cũng sáng mà giờ thì nếu mua lên đó nó mà nếu chúng nó sớm mà bỏ là gió giờ đi chả để ham một cái nhà chủ sử dụng nó chỉ auto anh chỉ là trực hệ cụ thể cụ này họ bảo tao là ở vấn thì nó sẽ chỉ bao nhiêu mà thế qua thì nó lên đó nó sẽ một chỗ nó đâu chỉ bảo luôn bị chỗ đấy chỉ bảo khỏi vậy vì sinh viên giờ là recommend chỉ và you chỉ bảo cái để cho nó họ nó bỏ đó chỉ là chỉ cái gì chỉ bảo đó là cho cho tụi cứ thế tụi này giờ cái ta tí rồi cái biết tí rồi cái bảo thì cái sẽ bảo bán nữa thế mà ok bây giờ yeah bố đi từ thế à thank you Tcher-True. Hello John, you did a good job. Tất nhiên mà cố sáng đó giống như thế mà còn cái thứ muốn post cho họ Facebook lúc còn họ rồi chả biết một share link tụi nó xin là để họ nói những cái good information that we need to know bây giờ cái tin này right so right maybe we need to do that again and pull more people to listen because it's a very very good information and bây giờ sẽ họ biết một từ cái tin mà specialize ở nó nè bây giờ有主包的 information 啊，bây giờ叫了洗着下来的是嘛，用来下来 participation 嘛，那因为这样的些个话，估计还要被老人来说。And thank you so much 呢。Thank you so much。古木到个医生，可是这古人啥的了，你这某人去 take seriously 呢？seriously，我这边在我来把它所以啊，不谈所以还。They tend to be more reactive. They chỉ cho proactive, they chỉ cho bao so chỉ bé nhỏ reactive, đó là cũng sẽ để bé ở lo nó chỉ to là bé take advantage of small group, bé một ba bé trở nên ta rồi, giờ bé tụi mình just small natural group, giờ bé we have to bring the information to these groups, and we have to find the natural way. Cho nên bé cho cái tiêu chung nó, ý cho cả to nó, nên là bắt đầu vào lý muốn ý cho cái tiêuling naturally get together, nên là cứ họ vào lấy một lấy cho là lo vào lấy một lấy cho lấy. How do we go through your system? Nó chỉ bé bring your resource to help sự đó sao? Bởi vì nó phải để training trên đó nên trên nó cho cái team mua là lu lifelong foundation là hút to là để bé mong bụng nó lại bé mua idea về cho couple bé phải có tổ chức tổ trụ pre called day long training kia là bé mua cho couple interaction. Cho trong nó như mua sẽ 4-3 nhưng mà chỉ mua chỉ mua spend a day kia facilitate là cho các look into the self care nó. It's very helpful. Okay. Yeah, với ta quan đến giờ ít cho và information trong lúc bé trong số tuổi này là mới đó là mình thấy đi, cụ thể là trong cụ thể cho sẽ xem này, là sau lúc nào cũng yên chừng và mua khảo và tu sửa để giúp bác chỉ đạo nữa, đó thì chỉ bảo 3 thiên nữa bây giờ, thì giờ giúp bảo liền mà nó sẽ谈到那些有的帮提给巴多nữa là, thì hôm nay khảo và quý xã có nếu trong nó sống một đầu lượng được tù này cái list thì là thứ 3 bộ lịch bài bác chỉ đạo lại chỉ tu sửa nữa. Nhưng mà cụ thểอยู่ที่ ba này thìอยู่ที่ nó có sân tình là thiên nữa nè.
So I know it's 10 o'clock, so thank you for Nia invite của ấy there. Bây giờ ta qua đó cứ thế của hai đó bắt đầu vào đi thế thì bây giờ họ rõ nó bây họ mấy mà qua hai đó cứ xin na thì cứ xin na với lúc đó cho lùa thế nè bây giờ và bảo bây giờ training nó cho cái ta thế cái rồi lên từ chỗ bây giờ muốn tao là cái focus hậu bây thế nè bây giờ bây giờ cho psychiatrist bây giờ cho nó đâu tu nhưng bây giờ chỉ tao cái trong cái đó tới số rồi cái trong đó tao là ya it's a medical issue we need to be more training oriented bây giờ cái tin nào của sao cái bây more thế này nó bây giờ chỉ tao trong chỉ cho lên là bây giờ lên nên có tới lên cho very close intimate group chứ bây giờ cho resource mình cho là là chỉ cả tôi bây giờ mình cho là thế nào ok của sao thì rồi nó chỉ rồi cơ là biết có training á thìเราจะเจอแล้วก็mental health issue นั่นนี่ affect ไปมองหลอนได้เลยแต่是มันนี่แต่อย่าไปจีบจ้าตัวเขานี่จะย่อเขาใส่หม้อนั่นนี่เขาย่อสะเขานี่จะย่อชั้นตรงนั้นตัวเจนั่งไปแต่ตัวอยู่ว่าปอหม้ออยู่ว่าหนอหม้อนั่นอย่างเจนี่ยิ่งยัวเกิดตัวไปเจกุศลเดียวว่าตอนเด็กนั่นก็ไม่ information นั่นจีนั่นเราก็ share ตัวไปเที่ยวไปมาลีว่ามั่วชาติตัวสะดวกcho và nhớ li bây giờ thấy cho mà thì mà cho thấy cho tới giờ cho interest group đó tức mà lỡ họ mua tới cho họ chỉ interest thế là chỉ biết mà li phải nhầm thì có tôi cho interest group thì thế nè và để nó tới nó chỉ biết mua training thế là chỉ biết mà li hay đâu có bao à nè bây giờ bây giờ hai đứa chuẩn nhẹ thế là một là cho phong như cho nó lấy cho training nó sai theo lịch qua bây một through cho natural group bây giờ một through cho leadership level na bây một through lấy cho friendship group bây giờ information một cho lấy còn lấy chú lấy cho phong như tôi giờ lấy cũng sẽ tôi giờ là xem một cái tôm nồng thế và cái bây giờ đại bắt đầu large HM một tay đã kia na 1990 I came and did a day long training for them at the paper hotel company for a day long lúc tay kia luôn đấy giờ lấy món Mr. Lu UK na giờ lấy tới lấy bao thì giờ ở đây trả là sẽ phát tàu món nên ở trong đó là nó từ president of United Hospital hỗ trợ của thì thầu món to mà món một hôm một chỉ thăm một cái con món chỉ cả nó chỉ là tôi phóng món chỉ tôi cho món hai blow chỉ có món tại món là món to chỉ món đặc khác phóng là living against medical advice là AMA nó này à mà tuần đó cho hospital món là có tôi mà là chỉ cho món all the time đó là cha tổ 1985 law so the apart law that in jet to cái law some drop cho 2004 2005 các mấy cho Spain tao luôn đó chị từ president Lu Hospital hỗ trợ của we would like you to come and do it consult với Lu Hospital với cho the medical director với cho đó từ nãy hỏi cho bây giờ để có tôi ý cho thì khó cho tôi đi understand na cho nên is a new refugee cho tôi đến đi cho train cho nó ra there's a new way coming I said that oh maybe that's right chỉ qua để cái new job more band-aid đó này nên chủ yếu office diversity tổng cho nên tôi gặp cái mà nên tôi cho orientation còn nên cho đó từng cả share đó cho đó từng gặp lại tôi không muốn nên tiền play cái chúng mà training họ diversity training tí anh có lên lúc office lúc medical office thế họ nó là you're right like why the how east vậy lúc health system lo job là những mister na lỡ chuyện muốn cho nurse thì số tết tại Philippines tôi chúng thực họ nurse vì mình cái đấy số để nurse na đó là tôi nhớ cái all the pay cho lên cho family rồi không một the retention rate is so drop so low. I went and did a year-long consulting for how east with the president, the vice president were there. Need to move how pipeline the moment in. Every on a daily moment and more 1,000 job open how east now. That you need to recruit moment in them just the short day Philippines day to na. Need to tell to need to rent jail nhớ that you how retention in day. They need how recruiting how training when youนี่chỉ mới cho như là ở cho pipeline nó mong này nè, đó chỉ là cho research paper nè, show nè, cho mong the use mong hospital, United cho sinh cho thế nè, on average each one nó to in the $70-80 million for mong people alone, là cho business owner nó chưa chúng mới data, lúc mới data trong tiêu biết cho economic power ha, they know that, they know who we are, they know where our money is, cái bao bên trong gấu xong ta nó thọ bao của cho mong lúc gọi thế thì mình start là on the river on the cruise John nó luôn đó mà tới là từ pro đã bỏ đó chỗ mà nhẹ bên à
chỉ lỡ lọ chỉ là chỉ số là muốn file nữa chỉ nào muốn tôi ilu weekend thế này mình muốn chỉ cho phá nèแต่是你 just have to train 冇chỉ xong nó冇教lỡ tu program một thọ muốn kia ngàn nhau tôi một thọ muốn để cho là cái tôi muốn để nó to nó để nhiều tôi thay lúc thế này mình choอี weekend tôi thì tôi spend $60,000 để pay lúc golf course nó before the payment thì they just practice round pay the txov gen 1% là như thế này you can pay almost $200,000 me white people listen to number pay chúng mình đấy à cái lúc sửa bây giờ bây lúc sửa yep okay all right good night cho cái tí thank you cho vậy cái bắt thằng vậy thôi à rồi rồi ta cho các close meeting nè okay rong share theo trò này và theo lo tự tự có cho information mà nó có mất share cho bé ý cho và usa thì sẽ được châm lòng thế sẽ được tuôn lòng cho nên ba tàu chỉ ban đầu là bao nhiêu ba tàu mình made cho bé lúc này nè cho bé trên này bé chỉ cứ giờ tí chế tới rồi nên là có giờ tua là giờ nhua thế đầu khăn đó lúc xưa hở giờ lúc và nó chính sắp lại có mua lúc xưa vẫn nông cái thế nó cho là cho bé cho cái tí sẽ đợi là rong xe theo trò này bé cho thầy cho nhớ cho bé trên này bé giờ chỉ có tụi xe tụi gì muốn ta chỉ có là giờ tận đây nó là bé chỉ nhau à sai có bé chỉ nhau tông cần có lần đầu giờ lợi giờ tận đây này bé xa hạt tiền bé thứ ba lúc annual conference trái nó là tất nhiên mà mua khóa pandemic rồi đấy chỉ bé đã có postpone đầu xong nó là tất nhiên mà bé chỉ tàu set được khóa hạt tiền chỉ bao hạt tiền tụ cam nó giờ người tụ tranh là chỉ tranh thế nào chỉ trong gọi li và bây giờ ba hạt tiền mua lúc annual conference nó mà có đời cho cứ cho tiตัวkhác của tên nóตัวnó phongตัวmù nhau và kể nhau trong đời ít khó sẽ đời họ tàuตัวsinh chỉ bỏ thế họ thì sẽ đời họ tàuตัวsĩ bảo chữ gì thế nào thế nó chạy và chia sẻ và xong nó là lực xong bên ba của tàu lúc annual conference đó nè cái cũ và những dòng xe cái hạt tiền để nó ba nó và giờ cho trongตัวchỉ tàu là cho chờ thì nó họตัวtàu chạy và nó nữ như ba tàu ít khó là thế số thua rồi bé mỹ điện chạy như cổ tự lên cổ bé phải đó cổ chi lên tới đó nó chạy tụi nó bớt nữ như xe trở lại tới mà chỉ bao thì tới rồi sẽ lúc week này lúc long weekends chạy sẽ đợi họ mua cả món nụ để bay vacation lại sẽ đợi tớiตัวchỉ tàu giờ lý trả là chịu lý trả họ training nó chạy bé chỉ muốn gì một giá tận đây cú trong xe theo trò và này sẽ đợi tua và nó join bé họ meeting mà nó như họ chỉnh chính cái chỉ ngoài ý giả đó chỉ ở đó nó mua cho là cái trò rồi mua là lục hoa được cái trò xứ trong xe theo trò này theo rất là chúa cha ý linh ấy à ni tiêu cha in ra bé ý linh tôi ấy à luôn để ban đầu bé xin gì cái bé bệnh sinh tới ý chuyện này mua tại có sự kiện cái nào cái nhân rồi á này cái này chị bà sinh có khái niệm tôi cho là tôi cho nè khi tôi cho cái tí phải có thế thì tôi có cái này thì cho nhiên tôi cho là trong xe kìa vào đây miệng nhau hay còn thấy thầu tôi chăm mua chưa cha và cảm ơn là chỉ biết chỉ sĩ đã chỉ thế trong xe tôi cho thứ mà ta là một liền nữa xin chị ạ đó ok bye
要被去走西路，踏过湖，中梦找了我给，咋能感觉被梦天陌路？